Hello, tuần vừa rồi của mọi người như thế nào? Có lẽ trong khoảng thời gian này đối với là những người như mình, khi mà sẽ phải cách ly xã hội ở một thành phố khác và có ít thời gian hơn ra ngoài gặp gỡ bạn bè cũng như là có công việc để làm cho mình bận rộn, thì đôi lúc sẽ cảm thấy hơi cô đơn một tẹo. Cũng khá là lâu rồi kể từ khi mình kết thúc mối quan hệ cuối cùng, và tự nhiên tối hôm qua thì mình nghĩ là liệu mình có nên bắt đầu hay mình đã sẵn sàng cho một mối quan hệ tiếp theo hay chưa. Thì mình lại suy nghĩ một xíu và mình nghĩ rằng hôm nay mình sẽ lên để trò chuyện với mọi người. Mình đã từng nghe ở một vlog nào đó rằng những người có cùng sóng năng lượng thì sẽ dễ dàng hút nhau. Và sau đó thì mình nghĩ rằng vậy thì liệu mình có khác người quá không? Khi mà trong suốt khoảng thời gian vừa rồi mình không quá bị thu hút bởi một ai đó, hoặc là không có sự rung động bởi một ai đó kiểu như vậy. Và mình thấy hoàn toàn ok với mối quan hệ một mình của mình. Nhưng mà mình cũng về lâu dài thì mình nghĩ rằng khi dần dần những người bạn ở lứa tuổi của mình bắt đầu kết hôn, có một mối tình đẹp như mơ, hay là bắt đầu làm mẹ, thì bản thân mình cũng có suy nghĩ đến điều đó. Và mình nghĩ rằng mình vẫn luôn sẵn sàng cho điều đó, chỉ có một cái là có thể là người đó chưa xuất hiện. Và rồi mình tiếp tục hỏi rằng vậy như thế nào mới là yêu đúng người? Hay làm thế nào để mình biết là mình đã gặp đúng người đấy á? Sao ta? Trong cuốn Hai mặt của gia đình có viết rằng một số cặp đôi sau vài lần gặp mặt, trò chuyện thì nhận ra rằng đối phương có nhiều điểm tương đồng với bản thân về môi trường trưởng thành. Hóa ra hai người cùng học ở trường cấp 2, cấp 3 gần nhau và có nhiều thói quen giống nhau. Ngay khi biết được điều này thì hai người nhanh chóng có cảm tình với nhau. Nó là cái cảm giác anh ở đâu mà bây giờ mới xuất hiện ập đến. Thế nhưng theo tâm lý học thì lý do hai người có cảm tình mạnh mẽ với nhau là vì họ nhìn thấy hình ảnh ở bản thân ở đối phương. Và vì có cảm tình thực sự với đối phương nên người ta nói rằng bản chất của tình yêu là ái kỷ, hay còn gọi là yêu bản thân. Khi hai bên nam nữ cảm thấy không còn xa lạ với nhau, có nghĩa là họ đã cảm thấy thoải mái và bị thu hút bởi đối phương khi phát hiện ra hình ảnh quen thuộc của bản thân, thì đây là nguyên tắc cơ bản của tình yêu. Và khi lựa chọn bạn đời thì chúng ta không chỉ bị cuốn hút bởi yếu tố ngoại hình, mà chúng ta sẽ đánh giá rất nhiều các yếu tố như là năng lực, ngoại hình, tính cách, học vấn, bối cảnh gia đình, tôn giáo. Nhưng có một phần quan trọng hơn những khía cạnh thể hiện ra bên ngoài, đó là chúng ta sẽ bị cuốn hút mạnh mẽ bởi những người tái hiện lại hình ảnh gia đình thuở nhỏ trong vô thức. Mình không biết điều này có đúng không, nhưng mà mình bắt đầu với một công việc đòi hỏi phải giao tiếp và tiếp xúc với nhiều người, và cơ duyên thì đều dẫn tới các công việc liên quan đến mối quan hệ với con người ở sau này. Cũng không biết từ bao giờ thì mình hình thành một thói quen khá là xấu. Đó là mỗi lần khi muốn tìm hiểu về một ai đó thì mình thường sẽ vào trang cá nhân của họ, hay tìm các cái mạng xã hội của họ và xem những cái bài viết họ chia sẻ. Tại vì mọi người cũng biết đó, mạng xã hội mà, đó là một nơi khá là hay ho để phản ánh tâm hồn của mọi người. Không phải ngẫu nhiên mà họ sẽ share những cái thứ linh tinh nhảm nhí, hay là họ sẽ share một cái bài hát trong vô thức, hay là đôi khi thì cái bài hát đó là xu hướng và họ là một người quan tâm đến xu hướng, thì hoàn toàn những cái điều đấy sẽ thể hiện rằng tính cách của họ là một người như thế nào. Và qua đó thì mình sẽ ngấm đoán được là đây là một cái người như vậy. Và liệu chúng ta có hợp nhau không, hay là người ta có thú vị để mình có thể tiếp tục tìm hiểu hay không. Thì đó là cái tật xấu của mình. Quay trở lại chủ đề khi nào ta yêu đúng người. Mẹ mình từng có hỏi mình khi mình bắt đầu mối quan hệ gà bông đầu tiên hồi cấp 3 rằng con có biết tình yêu là gì không? Mình suy nghĩ một lúc, sau đó mình lắc đầu và mình hỏi lại mẹ, nhưng mà mẹ không trả lời. Cho tới mối tình đầu tiên năm 2 đại học, mẹ hỏi mình con có hiểu tình yêu là gì không? Là lúc đó mình nghĩ rằng anh ấy hợp với con, anh ấy có một mục đích giống con, chúng con đều muốn tốt nghiệp đại học, sau đó có một công việc ổn định và đi du lịch.
Và mẹ mình chỉ cười và không nói gì thêm. Sau đó tất nhiên mối tình đó cũng đã kết thúc. Cuối cùng khi mà mình đi làm và bắt đầu mối tình thứ 3 thì yêu nhau được 6 tháng, mình là hỏi mẹ. Lần này là mình chủ động hỏi mẹ, con không biết con có yêu anh ấy hay không. Thì mẹ hỏi mình rằng, con có muốn cưới người đó làm chồng không? Hay con đã có suy nghĩ bắt đầu một tương lai với họ và có con với họ không? Thì lúc đó mình chỉ hơi giật mình một xíu và mình nghĩ rằng, con mới tốt nghiệp đại học và đi làm thôi, sao có thể nghĩ được những cái thứ xa xôi như thế, trong khi con không biết là lương tháng này liệu tiêu có đủ hay không, hay là ngày mai ăn gì con còn chưa nghĩ, làm sao mà có thể nghĩ được những cái chuyện xa xôi như thế, con chỉ yêu thôi. Và mẹ mình tiếp tục cười. Cho đến mãi sau này thì mình mới hiểu được rằng, mang máng hiểu được rằng hình như tình yêu nó sẽ chỉ thực sự bắt đầu khi mà bạn có cảm xúc muốn gắn bó với người đó suốt phần đời còn lại. Và lúc đó thì mình tự hỏi mình rằng, vậy thì những cái cảm xúc trước tình yêu là gì? Nó có thể là cảm nắng, nó có thể là rung động, nó có thể là bạn bị thu hút bởi người đó, hay là thậm chí cái quá trình đó mình có thể nói là mình đang tìm hiểu nhau, hay là mình đang quen nhau. Khi vào miền Trung thì có một cái từ như vậy và nó khá là hay. Tức là người ta sẽ không nói là đây là người yêu mình, hay là mình đang yêu bạn này, mà người ta sẽ nói là mình đang quen bạn này, mình đang quen anh ấy. Và nó là cái để khẳng định rằng mình và anh ấy đang trong một cái mối quan hệ và bọn mình tìm hiểu nhau, chứ chưa chắc là bọn mình có yêu nhau hay không, hay là chúng mình có xác định một cái tương lai lâu dài hay không. Và mình nghĩ rằng cái từ đấy nó hoàn toàn phù hợp. Và cũng vì thế mà sau này khi đó mình sử dụng cái từ yêu nó cũng cẩn trọng hơn. Vì mình cảm giác là mình chưa sẵn sàng để bắt đầu một cái mối quan hệ lâu dài, hay là để bắt đầu nghĩ đến cái chuyện xây dựng một cái tương lai cùng với người đó. Vậy thì tình yêu đích thực là gì? Đối với mình, tình yêu đích thực là khi mà mình sẽ tìm được một cái người mà khiến mình biết yêu thương chân thành hơn. Người đó sẽ khiến mình cảm thấy tốt hơn, và mình sẽ bắt đầu nghĩ đến tương lai cùng với người ấy. Đó là khi mà mình sẽ không cần phải che giấu bản thân của mình nữa, hay đóng vai một cái người khác khi ở bên cạnh những người mà mình thực sự yêu mến. Giống như việc là các bạn đồng nghiệp của mình hay nói là, tại sao chị lúc nào cũng nhõng nhẽo với mọi người, mà đối với những cái người mà cần phải tỏ ra cái sự nhõng nhẽo là những cái người mà đang có ý với mình, hay là những cái người mà đang thích chị, thì chị lại không sử dụng cái mặt đó. Tức là mình sẽ hay có những cái hành động không đúng với lứa tuổi, kiểu như là mè nheo này, vòi vĩnh này, hay là sẽ làm những cái vẻ mặt đáng yêu kiểu như vậy. Nhưng mà sẽ chỉ với những cái người mà mình thực sự yêu thương, thực sự quý họ, và thực sự không suy nghĩ gì khi mà làm những cái hành động đấy với họ thôi. Còn đối với những người mà đang tán tỉnh, hay là đang trong quá trình tìm hiểu mình, thì mình lại là một cái con người hoàn toàn khác. Thực tế là mình sẽ không thể hiện bản thân quá nhiều, hay là không show cá tính của mình ra quá nhiều. Mình sẽ là một cái người mà không phải điên như vậy. Mình sẽ nhẹ nhàng hơn, dịu dàng hơn, tinh tế hơn, suy nghĩ chín chắn hơn, và bày tỏ và cố gắng bày tỏ quan điểm của mình nhiều hơn. Vì đó là lúc mình muốn người ta thực sự phải hiểu mình, và thực sự cho mình thấy được là họ có mong muốn như vậy, họ thực sự mong muốn tìm hiểu mình. Thì lúc đó mình mới có thể hạ cái vỏ bọc đó xuống và thực sự là chính mình. Và cái quá trình đó tất nhiên sẽ mất một vài thời gian. Đó. Và tự nhiên cái này là mình nhớ đến một câu trong Kinh Thánh có chép như thế này. Đó là trong sách Cô-rinh-tô nhất, chương 13 câu 4 đến câu 8 có ghi là: tình yêu thương hay nhịn nhục, tình yêu thương hay nhân từ, tình yêu thương không ghen tị, không khoe mình, không kiêu ngạo, không cư xử trái lẽ, không kiếm tư lợi, không nhanh giận, không nuôi dưỡng điều dữ, không vui về điều bất công, nhưng vui trong sự thật. Tình yêu thương hay tha thứ mọi sự, tin mọi sự, hy vọng mọi sự, chịu đựng mọi sự. Tình yêu thương sẽ không bao giờ phai mất. Có lẽ đây là cái định nghĩa cũng như là cái kim chỉ nan cho mình trong mọi cái mối quan hệ sau này, để mình biết rằng đâu là cái tình yêu đích thực, và tình yêu đích thực cần những cái đức tính như thế nào. Tại vì
một người sẽ không xuất hiện trước mặt bạn đeo một cái bảng là ê, đây là người dành cho bạn nè, và tôi sẽ rất hoàn hảo với mối quan hệ của bạn sau này. Đó sẽ là một cái mối quan hệ chỉ toàn những cái sự tươi đẹp và nhiều màu sắc, kiểu như vậy. Không, sẽ không có điều đấy xảy ra đâu. Mình với hội bạn thân vẫn hay nói về 4 giai đoạn tất yếu trong một mối quan hệ, bao gồm có hợp, yêu, hiểu, cần. Đó là khi mà bạn cảm thấy hợp họ, bạn tìm hiểu và bạn cảm thấy là mình có nhiều điểm chung ở người này, mình cảm thấy là mình vui vẻ, mình chia sẻ với họ nhiều hơn, và cảm giác mình hợp người ta, mình bắt đầu một mối quan hệ. Mình yêu họ khi mình bắt đầu thấy là ngoài những cái điểm hợp đó thì có một số cái điểm xấu, và mình có thể chấp nhận được những cái điểm xấu đó. Mình chấp nhận những cái điểm xấu đó của nhau và mình tha thứ cho những cái điểm xấu đó của nhau. Mình sẵn sàng để bắt đầu một cái mối quan hệ nó không hoàn hảo, và mình xác định bắt đầu một cái tương lai lâu dài hơn. Thì đó là giai đoạn mà mình sẽ bắt đầu yêu. Hiểu là khi mà sau khi mà chấp nhận những cái mặt xấu đó rồi, và mình chấp nhận rằng tình yêu nó sẽ không phải là một cái, luôn luôn sẽ là một cái màu hồng, và đôi khi cái người đó nó không phải là cái người mà ban đầu xuất hiện và khiến bạn cảm thấy là bạn hợp với họ nữa. Thì đó là cái giai đoạn mà bạn cảm thấy là bạn sẽ hiểu họ hơn, bạn sẽ hiểu hơn về mối quan hệ của mình, và bạn sẽ hiểu hơn về những cái quyết định hay là những cái người đang đứng trước mặt mình. Thì đó là cái giai đoạn thứ 3. Và cuối cùng là giai đoạn bạn cảm thấy là tương lai của bạn cần có họ, trong những cái kế hoạch tương lai của bạn cần có họ đồng hành. Thì đó là cái giai đoạn cuối cùng. Tất nhiên thì không có một cái bài nghiên cứu hay báo cáo nào nói về cái quá trình để tìm được một tình yêu đích thực, hay không có một tiêu chí nào mô dạng về hình dạng của cái người được cho là đúng người dành cho các bạn cả, ngoại trừ bản thân bạn. Chỉ có bạn mới biết được điều đó, chỉ có bạn mới biết được là liệu cái thời điểm này, cái giai đoạn này đã là cái giai đoạn mà bạn sẵn sàng để bắt đầu một mối quan hệ hay chưa. Hay gặp một người và bạn biết được là họ có phải là cái người dành cho mình hay không, họ có phải là người phù hợp với những cái quan điểm sống, những suy nghĩ, những niềm tin của bạn hay không. Cũng khá là dài rồi. Nhưng mà tuy nhiên mình hy vọng rằng qua những cái chia sẻ lần này thì bản thân mình cũng như mọi người sẽ đều cùng tin rằng ai rồi cũng sẽ có một nửa dành cho họ. Mình vẫn luôn tin vào điều đó. Mặc dù mọi người cũng nói là khoảng thời gian dài rồi, tại sao không yêu ai đi? Ủa? Tại sao lại phải yêu ai trong cái khoảng thời gian đó? Kiểu như vậy. Anyway, mình hy vọng rằng qua số chia sẻ lần này thì bạn sẽ thấy rằng bạn đang yêu đúng người, và bạn sẽ tiếp tục những cái mối quan hệ, những kế hoạch tương lai tiếp theo cùng với họ. Hoặc bạn sẽ yêu đúng người, vì bây giờ bạn đã biết được rằng một tình yêu thì nó sẽ cần những cái yếu tố như thế nào, và bản thân các bạn sẽ cần như thế nào để có thể nhanh chóng tìm kiếm cũng như nhận ra được tình yêu mà các bạn đang mong chờ. Ok, giữ sức khỏe nha mọi người. Đó là chắc là cái điều tất yếu nhất trong thời gian hiện tại. Còn yêu đương hay gặp đúng người hay không thì sau dịch tính tiếp ha. Ok, bye bye và hẹn gặp lại trong các số lần sau.